Dũng. Kìa Thi Thi, tại sao em lại đến đây? Anh Dũng ơi, em đến đây gặp anh lần sau cuối. Để rồi mai này, để rồi mai này em sẽ theo chồng. Thôi em đừng nói nữa, em hãy về đi. Anh Dũng. Thôi em hãy đi về, vĩnh biệt kể từ đây. Con luyến lưu làm chi, con vẫn dương làm gì. Ai thật lòng yêu ai, đến bây giờ mình đã biết. Chuyện tình đôi ta em cứ xem là huyền thoại. Anh hiểu dùm em, kẻ thế gian mùa thương vẫn đẹp như giấc mơ. Trên trời bao ánh sao, tình ta bấy nhiêu kỷ niệm. Vậy mà hôm nay định mệnh chia rẽ đôi ta, anh biết làm sao đây? Anh đã quên sao, nói chi câu chuyện nghe nhói đau trong lòng. Bây giờ mình phải xa nhau, ôi sao quá đông ông đành lòng chia lìa chúng con từ đây. Thôi đừng nói gì thêm nữa em mà. Anh những
giờ đây tình ta đã như nước chảy qua cầu. Dũng ơi xin anh yêu cho em mà đừng hờn đừng giận, em cũng khổ sầu và ta tăng ca. Nói thì nói vậy thôi chứ anh nào có giận chi em, vì bởi tất cả là do ba em sắp đặt. Rồi đó anh sẽ hiểu và anh sẽ thương em nhiều hơn nữa. Anh Dung còn khóc chi em, thôi buồn chi em. Dù có thương nhau mình cũng xa rồi, ngày nào ta buồn ai biết trong đời. Đừng trách nghe anh xin chịu cho em, tình trải ngang nên mình lỡ duyên rồi. Thì thôi em quên, em quên chuyện xưa ta trao cho nhau. Vui theo tháng ngày. Anh ơi duyên nợ trái ngang, phải chăng do định mệnh trớ trêu sẽ tơ hồng sai môi. Mãi mãi từ đây tình ta được gần nhau một giây phút thôi, để lưu giữ trong tim mong mình thương mến và trọn đời này em chỉ có mình anh. Nói đi anh, nói tiếng yêu em đi, rồi mai mình phải xa nhau. Em về nơi xứ lạ nuốt lệ vào tim gian dở duyên đầu. Xin gửi lại em với tất cả cuộc vui, anh cũng xin trả lại em. Dù mai em theo chồng, đời đời em vẫn nhớ mãi mối tình đầu tiên. Thôi em đừng khóc nữa mà chỉ biệt ly kẻ ở càng thêm đau buồn. Anh ơi dù có yêu dù có thương, biệt em